Mỗi ngày cô gái nhập 10.000 cân khoai lang vào quán ăn. Thế nhưng hàng xóm lại chưa từng thấy cô ấy mang ra bán bao giờ. Chỉ vì quán ăn của cô có thể thông đến thời cổ đại, không chỉ mỗi ngày đều bán sạch khoai lang ở thời cổ đại, mà còn có thể thu mua sơn hào ở đó, mang về thời hiện đại bán với giá cao. Hello, thần lão bản. Chỗ nấm Tùng Nhung lần trước ông gửi cho tôi đã bán được với giá 300 tệ một cân rồi. Còn mấy loại rau dại kia thì bán 80 tệ một cân. Ông thấy giá cả thế nào? Một cân nấm Tùng Nhung 300 tệ, rau dại cũng tận 80 tệ một cân. Không ngờ những thứ này lại bán được giá cao như vậy. Đúng là đồ cổ đại chất lượng cao thật. Được, cứ theo giá này đi. Tôi còn 5 cân nấm Tùng Nhung và 10 cân rau dại nữa. Cô có lấy nữa không? Lấy chứ, tôi đương nhiên lấy rồi. Ông cứ trực tiếp gửi qua đây là được. Bên tôi sẽ có người kiểm tra và nhận hàng. Sau khi xác nhận hàng hóa không có vấn đề gì, bên tôi sẽ chuyển khoản cho ông. Chỉ là không biết số nấm Tùng Nhung và rau dại này có thể cung cấp lâu dài được không? Nếu như có hàng, sau này tôi đều thu mua theo giá này, được chứ? Được thôi, cúp điện thoại. Linh Chi Hạ đem khoai lang rửa sạch với nước, vừa bỏ vào nồi chuẩn bị đun sôi, thì ông lão họ Trương đã đi tới. Chi Hạ à, ta mang cho cháu ít khoai lang này. Khoai lang đã mở ra thị trường ở thời cổ đại, đang định tìm nguồn nhập hàng, thì đúng lúc ông ấy tới. Chú Trương, chú uống chén trà đã. Cháu có chút chuyện muốn thương lượng với chú. Chi Hạ, có chuyện gì vậy? Cháu cứ nói thẳng đi. Chú Trương, cháu biết nhà chú có rất nhiều khoai lang. Vừa hay cháu có một người bạn đang kinh doanh online và cửa hàng thực thể, nên cháu muốn hỏi khoai lang nhà chú có bán không? Giá thu mua là 1,3 tệ một cân, chú thấy thế nào? Là giá thu mua 1,3 tệ một cân sao? Mê mơ. Là do giá thấp quá à? Không phải giá thấp đâu, mê mơ. Vậy là vì lý do gì à? Chú xem cái giá này có hợp lý không? Nếu thấy hợp lý thì chú cứ chuyển hết khoai lang vào kho cho cháu. Cháu sẽ thanh toán tiền cho chú ngay. Linh Chi Hạ à, giờ cháu làm người thu mua rồi sao? Cháu thu mua số khoai này là để bán lại cho bạn bè à? Chú Trương, chú thông minh thật đấy. Cháu chỉ làm trung gian kiếm chút tiền chênh lệch thôi mà. Phen này cháu đúng là người biết làm ăn rồi. Giá thu mua cháu đưa cho chú thế này, cháu không bị thiệt đấy chứ? Tất nhiên là cháu không thiệt rồi. Chú Trương cứ yên tâm đi ạ. Chú phải về báo tin mừng này cho thím của cháu mới được. Mấy ngày nay thím cháu ăn không ngon ngủ không yên, cứ lo suốt ngày về mẻ khoai. Lang này không biết có bị thối rữa ngoài đồng không nữa. Lão Trương lái chiếc xe ba gác phòng đi mất hút. Linh Chi Hạ gọi một chuyến xe công nghệ đến chợ đầu mối mua một ít nước tương, dầu lạc và các loại gia vị khác. Đến lúc quay lại, Lão Trương đã chở một xe đầy khoai lang đến. Đợi Linh Chi Hạ, tổng cộng là 2.000 cân. Chú lái xe vào trong kho cho cháu nhé. Chú Trương, cháu chuyển khoản WeChat cho chú. Cháu cứ chuyển cho bà nhà chú là được. Chẳng phải cháu có WeChat của bà ấy sao? Lão Trương vừa nói vừa lái xe vào kho, bắt đầu dỡ hàng. Linh Chi Hạ mở WeChat của Trương Đại Thận lên, chuyển khoản 2.600 tệ. Cô cũng đi theo vào kho, đưa màn hình chuyển khoản ra trước mặt Lão Trương. Vậy, chú Trương này, cháu đã chuyển tiền rồi. Chú xem đi, được rồi. Chẳng lẽ chú lại không tin tưởng cháu sao? Đúng rồi, hôm nay giao 2.000 cân, ngày mai có thể sẽ giao 4.000 cân đấy. Dạ vâng. Lúc đó chú cứ trở qua đây ạ. Sau khi Lão Trương đi khỏi, Linh Chi Hạ thắp hương rồi xuyên không về thời cổ đại. Vừa mới mở cửa tiệm, những vị khách đợi bên ngoài đã ùa vào trong. Chủ quán, sao giờ này cô mới mở cửa vậy? Ta còn tưởng hôm nay cô không mở cửa chứ. Đúng vậy. Bình thường giờ này đã mở cửa lâu rồi. Ta đói sắp chót rồi đây này. Ta nhớ món khoai lang ăn hôm đó quá chừng. Ta chưa từng được ăn thứ gì ngon như thế, mùi vị ngọt ngào như thế. Ta ăn một lần là khó mà quên được. Chứ còn gì nữa, lần đầu tiên mình ăn là đã không quên được hương vị đó rồi. Thực sự là quá ngon luôn. Linh Chi Hạ vội vàng chào hỏi khách gọi món. Cứ bận rộn thế này là không dừng lại được luôn. Suốt cả một buổi chiều, khách đi hết đợt này đến đợt khác. Bàn trong quán không lúc nào trống. Triệu Thanh Phong đi cùng Lục Cẩm Thành đến quán. Nhìn thấy cảnh tượng này, bỗng chốc ngẩn ngơ. Hội viên VIP tôn quý của cô đến rồi đây. Chỗ ngồi của ta đâu rồi? Hừ, VIP là cái gì chứ? Muốn ăn thì tự đi mà tìm chỗ. Tôi không có rảnh mà tiếp đón anh đâu. Vương gia, không phải ngài nói có cái thẻ này thì sẽ luôn có một chiếc bàn riêng sao? Thuộc hạ thấy ở đây đều ngồi kín người rồi, cũng không có chừa chỗ cho ngài mà. Ngẩng đầu lên nhìn xem ta là ai. Nhìn, anh bảo nhìn là nhìn chắc.
Lời còn chưa dứt thì đã thấy khuôn mặt tuấn tú ngạo nghễ của Lục Cẩm Thành. Nhìn cái thẻ hội viên KTV trong tay hắn, trong lòng Linh Chi Hạ thắt lại một cái, vội vàng lấy ra một chiếc bàn xếp, dẫn hai người ra ngoài quán. Công tử, ngài đến rồi, đương nhiên là tôi có chừa chỗ cho ngài chứ. Đến đây ngồi phía này. Vừa ngắm cảnh đêm vừa thưởng thức món ngon, chẳng phải là tuyệt lắm sao? Cái bàn nhỏ này trông cũng khá độc đáo. Hai vị công tử, hai người muốn ăn gì đây? Hay là mỗi thứ đều lên một ít nhé? Trong quán cô có món gì thì cứ lên mỗi thứ một ít đi. Đúng rồi, cái thẻ hội viên này chắc là dùng được cho hai người nhỉ? Thẻ hội viên chỉ được dùng cho một người thôi. Tôi thấy công tử là vị VIP tôn quý đầu tiên. Lần này thì bỏ qua vậy. Cho phép ngài dẫn theo tối đa 3 người đến dùng bữa. Vậy thì được, cô mau đi chuẩn bị đi. Rất nhanh sau đó, hai phần mì gói củ khoai lang đã được bưng lên bàn. Mì gói thơm nước mũi, khoai lang dẻo mềm ngọt lịm. Hai người vừa ăn là không thể dừng lại được. Ăn hết rồi lại tự mình lấy thêm. Cho đến khi khách trong quán đã về hết, hai người họ dường như vẫn còn chưa thỏa mãn. Vương gia, nếu chủ quán đã cho phép ngài đưa 3 người tới dùng bữa, vậy chúng ta... Hết rồi. Lục Cẩm Thành nghe xong lời của Triệu Thanh Phong thì mắt sáng rực lên. Thế là hai người họ đi xe ngựa suốt đêm quay về kinh thành. Hoàng huynh, huynh nhất định phải tin thần đệ. Thứ gọi là mì gói đó thực sự rất ngon. Đảm bảo huynh ăn một lần là sẽ nghiện ngay. Cẩm Thành, Hoàng huynh biết đệ sẽ không lừa chấm, nhưng dù sao đệ cũng là một vương gia. Vì một bát mì gói mà có đáng không? Đệ đánh xe ngựa dòng dã suốt đêm chạy tới đây để báo cho trẫm. Tin này mà truyền ra ngoài thì còn ra thể thống gì nữa.